Xin chào, bạn khỏe không? Hôm nay cùng làm sinh tố với mình nhé. Bạn có hay uống sinh tố không? Sinh tố là một loại nước trái cây thường được xay chung với đường, sữa và đá. Bạn có hay uống sinh tố không? Mình rất hay uống sinh tố vì nó rất tốt cho sức khỏe. Sinh tố còn rất là tốt cho da. Hôm nay mình sẽ làm sinh tố chuối và dâu. Để làm sinh tố mình cần có trái cây, sữa. Bạn có thể cho thêm đường nếu bạn muốn. Hôm nay mình chọn trái cây chuối và dâu. Đây là sữa của mình. Đây là máy xay sinh tố. Máy xay sinh tố của mình rất là nhỏ và tiện lợi. Đây là máy xay sinh tố. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm sinh tố. Đầu tiên, mình cần cho trái cây vào trong máy xay sinh tố. Đây là trái cây của mình. Mình sẽ bẻ nó nhỏ ra để xay cho dễ hơn. Đây là chuối. Đây là dâu tây. Mình đã bỏ dâu vào trong tủ đông, cho nên nó đang rất là cứng. Đây là dâu tây. Bây giờ mình sẽ cho dâu tây vào trong máy xay sinh tố cùng với chuối để làm sinh tố dâu tây và chuối. 1 quả dâu tây, 2 quả, 3 quả, 4 quả, 5 quả, 6 quả, 7 quả, 8 quả. Mình cho vào đây 8 quả dâu tây và 1 quả chuối. Sau khi cho trái cây vào, mình sẽ cho sữa vào. Đây là sữa của mình. Mình chọn loại sữa ít đường để tốt cho sức khỏe. Đây là cây kéo. Cây kéo để cắt đồ. Mình sẽ dùng cây kéo để cắt sữa, cắt hộp sữa. Mình đã cắt hộp sữa. Bây giờ mình sẽ cho sữa vào trong máy xay sinh tố. Mình cho hết 1 hộp sữa vào. Mình nghĩ nếu như cho hết thì mình nghĩ 1 hộp sữa là đủ. Mình sẽ cho hết 1 hộp sữa. Sau khi cho trái cây và sữa vào trong máy xay sinh tố, mình có đá. Đây là đá của mình. Đây là đá. Mình sẽ cho vào đây 1, 2, 3, 4 cục đá. Mình cho vào đây 1 trái chuối, 8 quả dâu tây và 4 cục đá. Bây giờ mình sẽ đóng máy xay sinh tố lại. Mình sẽ đóng máy lại. Và mình sẽ cho máy chạy. Mình cần bấm vào nút này 2 lần thì máy sẽ chạy.
Vậy là mình đã làm xong sinh tố dâu và chuối. Bây giờ mình sẽ cho sinh tố ra ly để uống thử. Wow! Mời bạn uống nha. Rất là ngon. Nếu như bạn cũng thích làm sinh tố giống như mình, hãy nói cho mình biết nha. Bạn có thấy video của mình hay không? Cảm ơn bạn đã xem video ngày hôm nay của mình. Hẹn gặp lại bạn vào video tiếp theo. Tạm biệt.